Hi, chào mừng quý anh chị đã quay trở lại với kênh của Phương. Hôm nay là một ngày rất tuyệt vời, một ngày rất đẹp và Phương đang được hòa mình ở trong không khí thiên nhiên. Và đã hơn 10 năm rồi quý anh chị ạ, đã hơn 10 năm rồi và Phương chưa quay trở lại đây từ thời mà Phương còn đi học đến tận bây giờ. Và hiện tại Phương đang ở trên một con đường, đó gọi là con đường rừng xác, một trong những con đường mà gắn liền với di tích lịch sử của Việt Nam của mình trong những cái thời kỳ kháng chiến giải phóng. Và đây thưa quý anh chị, rừng vàng biển bạc, tài nguyên thiên nhiên là một trong những tài nguyên quý giá nhất của đất nước Việt Nam của mình. Và dự án mà Phương muốn giới thiệu tới quý anh chị ngày hôm nay đó chính là dự án Vinhome Cần Giờ. Và Phương đang di chuyển trên cái con đường rừng rác này để chuẩn bị tiến vào trong dự án để giới thiệu tới quý anh chị. Vinhome Cần Giờ hay còn có tên thương mại là Vinhome Green Paradise, thuộc huyện Cần Giờ của thành phố Hồ Chí Minh. Một trong những cái huyện mà có thể nói là một cái mỏ vàng mà người dân đang nằm trên, tọa lạc trên, sở hữu cái vị trí như vậy. Và chủ đầu tư top 1 thị trường, top 1 tại Việt Nam của mình, Vingroup, đã bắt đầu khai thác cái mỏ vàng đó ha quý anh chị. Và bây giờ hãy cùng theo chân em Phương mình tới thực tế dự án Vinhome Green Paradise để Phương có thể chia sẻ những thông tin mà Phương đã nắm và biết về cái dự án này ha quý chị. Xin mời quý chị ạ. Vâng, thưa quý anh chị, di chuyển tiếp tục trên con đường rừng xác và hiện tại Phương đã có mặt tại đằng sau lưng Phương đây. Đó chính là dự án Vinhome Green Paradise của chủ đầu tư Vingroup. Và dự án này vào cái giai đoạn ngày 19 tháng 4 vừa rồi, năm 2025 gần đây là đã được khởi công. Và dự án này cũng là một trong những những công trình trọng điểm vào cái dịp 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5 này. Thì dự án Vinhome Green Paradise này của mình, Phương mời quý anh chị mình cùng theo chân Phương mình đi vào xem dự án này có cái điểm gì nổi bật mà trong cái thời điểm này đang thu hút rất là nhiều những quý nhà đầu tư quan tâm về cái thị trường bất động sản tại khu vực Cần Giờ này. Như Phương đã chia sẻ trong clip trước, Cần Giờ là một cái mỏ vàng thưa quý chị, một cái mỏ vàng mà nhà đầu tư hiện tại là đang chờ khai phá. Thì trong cái thời gian mà đang chờ khai phá đó thì chủ đầu tư Vingroup này là một trong những cái chủ đầu tư đầu tiên đặt cái nền móng cũng như là đặt cái chân của mình tới cái huyện đảo Cần Giờ này của thành phố Hồ Chí Minh ha quý chị. Như quý chị mình đã biết thì thành phố Hồ Chí Minh của mình đã có cái thông tin là sáp nhập giữa Bình Dương và bên phía Bà Rịa Vũng Tàu ha quý chị. Nhưng từ xưa đến nay tại cái thị trường Hồ Chí Minh của mình á thì huyện đảo Cần Giờ là huyện đảo duy nhất ha quý chị có cái rừng vàng biển bạc ha quý chị. Và hiện tại Phương đang có mặt tại cái dự án Vinhome Green Paradise Cần Giờ. Xin mời quý chị mình cùng theo chân Phương. Với quy mô lên tới là 2.870 ha, một cái siêu đô thị lớn biển mang đủ những cái yếu tố về tác động ảnh hưởng cảnh quan đến môi trường và dự án. Đó chính là cái yếu tố ESG, hay còn gọi là chữ E là tượng trưng cho environment là môi trường thưa quý anh chị. Chữ S là nó sẽ về social, là về xã hội. Còn chữ G thì nó sẽ là governance ha quý anh chị, là về những cái giá trị hay là những cái xung quanh. Thêm nữa là cái siêu đô thị lớn biển này của mình giai đoạn hiện tại á quý chị là sẽ triển khai trước. Bên phía Vingroup có chia sẻ với cả đại lý của bên Phương á là 100 ha đầu tiên là sẽ triển khai ở ngay cái phân khu A này. Phân khu A này là phân khu đầu tiên đã hiện hữu rồi ha quý chị, và đang thực hiện thêm những cái công tác làm về ở ngoài những cái mặt bờ biển ha quý chị. Thì phân khu A này lên tới là khoảng cỡ gần 1.000 ha. Và Vingroup họ sẽ triển khai trước đầu tiên là 100 ha. 100 ha này, trong 100 ha này thì họ sẽ ưu tiên triển khai đó là 50 ha về bên phía tiện ích trước, cũng như là 50 ha còn lại. Trong 50 ha còn lại thì 20 ha đầu tiên sẽ là những cái loại hình sản phẩm bất động sản về nghỉ dưỡng, thương mại dịch vụ. Còn 30 ha còn lại thì sẽ là những cái loại hình đất ở, chủ yếu phục vụ về nhà phố và biệt thự sinh thái, nhà ở liền kề. Còn phân khu cao tầng thì sẽ dự kiến triển khai khá là lâu ha quý anh chị. Và đặc biệt ở trong cái dự án khu đô thị sinh thái của Vingroup này, Vinhome Green Paradise, thì có một cái tòa nhà cao tầng lên tới là 108 tầng ha quý anh chị, nằm trong top 10 của Đông Nam Á của mình. Thì
tập đoàn Vingroup họ hướng tới là cái siêu đô thị sinh thái lấn biển Cần Giờ này là sẽ là một trong những cái siêu đô thị mà mang tầm ảnh hưởng lớn nhất của Việt Nam của mình, của miền Nam nói chung và của Việt Nam mình nói chung luôn, và của Việt Nam mình nói riêng luôn, để làm sao mà đưa cái hệ thống nghỉ dưỡng cũng như là hệ thống đô thị của Việt Nam của mình quay trở lại với cái bản đồ nghỉ dưỡng trên thế giới ha quý anh chị, và trên toàn của Đông Nam Á luôn. Ở đây thì ngoài những cái tiện ích mà Phương vừa chia sẻ tới quý anh chị ra thì mình có thêm một cái nhà hát. Nhà hát này như quý anh chị mình đang xem ở trên cái phối cảnh 3D á, thì đó là một cái nhà hát sóng xanh với cái tên thương mại là Blue Waves. Cùng với đó là mình sẽ có thêm một cái biển hồ nhân tạo do chính chủ đầu tư Vingroup này làm luôn. Quy mô thì lên tới là 443 hecta. 443 hecta ha quý chị. Ngoài ra thì mình cũng có thêm rất là nhiều những tiện ích, 122 hecta về Wonderland hay là công viên tuyết ở trong dự án. Thêm nữa thì những cái tiện ích mà mình không thể thiếu đó chính là về VinWonder là mình cũng sẽ có. Thêm nữa là mình sẽ có thêm về Vinschool, Vinmec và đặc biệt là Vincom ha quý chị. Vincom là một điều không thể thiếu trong những cái hệ sinh thái tiện ích của Vingroup khi mà họ triển khai một cái dự án tại một cái khu vực nào đó. Thì ở Cần Giờ cũng như vậy. Chắc là Phương nghĩ là quý anh chị mình cũng đã tìm hiểu rất là nhiều những cái thông tin về Cần Giờ trong giai đoạn hiện tại, và đặc biệt là Vingroup, nhà nước họ giao cho chủ đầu tư Bắc Vượng của chủ đầu tư Vingroup này cũng sẽ làm thêm một cái tuyến tàu siêu tốc sẽ nối trực tiếp từ bên phía quận 7 về lại Cần Giờ ha quý anh chị. Và trong tương lai thì sẽ có thêm một cái cầu nối trực tiếp từ bên phía Cần Giờ này của mình sang Bà Rịa Vũng Tàu. Như quý anh chị mình đang nhìn trên flycam đây thì quý anh chị có thể nhìn thấy được là Vũng Tàu đang ở ngay đằng xa kia rồi ha quý anh chị. Đó. Thì đó là chính là những cái về bất động sản hạ tầng. Thì Vinhome họ đi đến đâu thì hạ tầng đi tới đó thưa quý anh chị. Và rừng vàng biển bạc, một cái mỏ vàng như này, và Vingroup là chủ đầu tư đầu tiên làm nên cái dự án này ha quý anh chị, đặt chân và khai phá cái mỏ vàng này để giới thiệu tới quý nhà đầu tư. Vừa rồi như vậy là Phương cũng đã chia sẻ những cái thông tin cơ bản nhất về cái dự án Vinhome Green Paradise đặt tại Cần Giờ này. Thì về cái timeline bán hàng các quý chị, timeline bán hàng Phương nghĩ là cũng có rất là nhiều quý chị mình đang quan tâm tìm hiểu. Thì hiện tại đang là vào khoảng cỡ tháng 4, còn vài ngày nữa thôi là tới cái ngày 30 tháng 4 giải phóng miền Nam thống nhất đất nước rồi. Thì chủ đầu tư Vingroup họ sẽ đưa ra một cái timeline là tháng 4 này họ sẽ đang làm những cơ sở hạ tầng trước, sau cái ngày 19 tháng 4 vừa khởi công vừa rồi, để cái dự án trở nên rầm rộ hơn. Thì hiện tại là chủ đầu tư Vingroup họ đang làm hạ tầng, cùng với đó làm tiện ích và làm thêm những cái khu vực lấn biển ở ngoài như trên cái flycam mà quý chị mình đang nhìn ở đây. Ngoài ra nữa thì đến tầm khoảng tháng 7 và tháng 9 thì sẽ là giai đoạn chính thức nhận booking của dự án và đưa ra thị trường thêm nhiều những cái thông tin mới về những cái mặt tiện ích như là kết hợp cùng với hệ thống nghỉ dưỡng 5 sao, resort hay là khu giáo dục, khu y tế. Đặc biệt ở đây là cái phân khu A, phân khu đầu tiên này của dự án. Như quý chị mình đang nhìn trên cái hình phối cảnh á, thì mình sẽ có thêm một sân golf ha quý chị, ở ngay đầu phân khu A lên tới là 1.000 hecta. Trong đây thì có tất cả là 5 phân khu thưa quý chị. Đặt tên thì sẽ chưa có tên thương mại chính thức đâu, nhưng mà ở đây thì sẽ có chia làm 5 phân khu, và phân khu E, phân khu thứ 5 là phân khu to nhất với cái biển hồ nhân tạo là lên tới là 443 hecta. Những cái nhà ở sinh thái và biệt thự thì sẽ nằm xung quanh bao quát ở trong cái hồ sinh thái này. Hồ sinh thái này hay còn được gọi là một cái hồ lấn biển, một cái hồ mà quý anh chị có thể dẫn biển thẳng trực tiếp vào trong cái căn nhà của mình luôn. Thì đó chính là một cái điều tuyệt vời của cái dự án Vinhome Cần Giờ này mà chủ đầu tư Vingroup họ triển khai. Thì nếu như mà quý anh chị mình xem qua cái video này của Phương thấy hay là thấy nó cung cấp được những cái thông tin cơ bản nhất tới quý anh chị, thì quý anh chị đừng ngần ngại mà liên hệ tới em Phương qua số hotline ở trên màn hình. Phương sẽ gửi thêm những hình ảnh phối cảnh về dự án 3D hay là cung cấp thêm những cái thông tin chi tiết nhất về dự án Vinhome Green Paradise Cần Giờ này tới quý anh chị, để quý anh chị mình có thể cân nhắc lựa chọn được một cái sản phẩm ở đây, đầu tư hay là mua ở thì cũng khá là hợp lý ha quý anh chị. Và xin cảm ơn quý anh chị đã xem hết video. Đừng quên để lại cho Phương một like, một bình luận cũng như là một đăng ký kênh để Phương có thể ra được nhiều những video chất lượng hơn ở trong tương lai ha quý anh chị. Và xin cảm ơn quý anh chị ạ.